Có lẽ bạn đã trải qua những điều này hàng ngàn lần trong đời. Một ngày bạn ra khỏi nhà mà không mang áo mưa thì trời đổ mưa như trút nước, bạn chưa kịp lưu file trình chiếu quan trọng thì mất điện, mỗi lần bạn làm rơi một đĩa đồ ăn xuống đất, nó luôn rơi với mặt đồ ăn xuống dưới. Trong tình huống đó, bạn có cảm thấy hụt hẫng, bất lực, bực tức. Bạn có thể đã nghĩ rằng đó là một âm mưu của vũ trụ chống lại bạn, nhưng không, hầu hết những điều không may này có thể được giải thích thông qua luật Murphy, luật tất yếu nhất vũ trụ. Nếu một điều xấu có thể xảy ra, nó sẽ xảy ra. Chào mừng bạn đến với kênh Easy Life OMG, hôm nay chúng tôi sẽ cùng giúp bạn thay đổi số phận theo hướng tốt đẹp hơn thông qua chương 1 về luật Murphy. Năm 1949, luật Murphy được biết đến nhờ kỹ sư hàng không vũ trụ Edward Aloysius Murphy. Edward làm việc cho quân đội Hoa Kỳ trong các dự án lớn như Apollo hay trực thăng Apache, phát triển các hệ thống an ninh. Ông đã thực hiện một dự án cho không quân Hoa Kỳ để tính toán lực G, đo lường tác động của gia tốc do trọng lực mà một người có thể chịu được khi dừng đột ngột. Sau nhiều lần thử, Edward đã sửa đổi thiết kế nhưng không có kết quả nào. Ông đã kiểm tra cẩn thận các kết nối của dây cáp do trợ lý của mình thiết lập. Có hai cách có thể thiết lập kết nối giữa các cảm biến và hóa ra là tất cả đều sai. Không có cách nào đúng. Vì vậy, Murphy đã nói, nếu có một cách sai để làm điều gì đó, thì sẽ có người làm điều đó. Dần dần, cụm từ luật Murphy trở nên nổi tiếng và những gì được sinh ra như một nguyên tắc an ninh cần tính đến trong kỹ thuật, hóa ra lại là một phiên bản nổi tiếng về tính tất yếu của thảm họa. Nhưng liệu luật Murphy có đúng? Tất cả nghe có vẻ giống như sự trùng hợp ngẫu nhiên hoặc mê tín dị đoan. Năm 1996, nhà khoa học Robert A. G. Matthew đã đoạt giải Ig Nobel về chứng minh luật Murphy là có thực. Một chiếc bánh trên bàn luôn rơi úp mặt xuống thực tế là do chiều cao của chiếc bàn, vì khi bánh rơi sẽ xoay tròn. Matthew đã tính toán chiều cao lý tưởng để bánh không rơi úp xuống là 2,5 mét, thực tế không có chiếc bàn nào như vậy. Matthew chỉ ra rằng luật Murphy còn liên quan đến khuynh hướng tiêu cực và trí nhớ chọn lọc của con người. Chúng ta có xu hướng nhớ những điều tồi tệ đã xảy ra với mình và coi chúng quan trọng hơn. Nếu một điều gì đó không ổn một lần, nó sẽ bị mắc kẹt trong đầu chúng ta, nhiều hơn hàng nghìn lần khác thực sự diễn ra tốt đẹp. Đây là điều vốn có trong tâm lý con người và bản năng sinh tồn của chúng ta. Matthew cũng nói về một nền tảng khác, mối tương quan ảo tưởng. Theo đó, khi chúng ta bị kẹt xe, chúng ta luôn có cảm giác mình đang ở làn đường chậm nhất. Điều này xảy ra vì chúng ta dành nhiều thời gian để nhìn những chiếc xe khác đi qua mình hơn là nhìn chính mình đi qua những người khác. Một lý do khác mà ông đưa ra là xác suất thống kê. Nếu chúng ta đến một nơi có 2 hàng, có lẽ hàng chậm hơn sẽ có nhiều người hơn và có nhiều khả năng chúng ta sẽ ở trong hàng đó. Nếu có 4 hàng và chúng ta chọn một, thì có 75% khả năng một trong các hàng kia sẽ nhanh hơn. Thực ra những lập luận khoa học nêu trên chỉ giải thích được một phần về luật Murphy, cái tên này chỉ là để gọi cho tính tất yếu của vũ trụ và cuộc sống, luôn có những điều bạn không đoán trước được. Vậy làm sao để luật Murphy có thể thay đổi số phận của bạn? Hãy tập luyện việc áp dụng 3 bước đơn giản sau. 1. Đầu tiên hãy tưởng tượng bạn có một món ăn yêu thích trước mặt, một món ăn nóng hổi thơm phức. 2. Bạn lỡ tay làm đổ món ăn đó xuống đất. 3. Bạn bình tĩnh tự nói với bản thân là điều này luôn có thể xảy ra, tôi luôn biết nó có thể xảy ra. Và hãy nở nụ cười. Hãy tập bài tập này mọi lúc, bất cứ khi nào có những điều bất khả kháng xảy ra với bạn, hãy luôn tâm niệm rằng không có gì ngạc nhiên, điều này luôn có thể xảy ra, đời là vậy. Và không bao giờ để điều đó làm bạn thất vọng hay nhụt chí. Tôi sẽ cho bạn một ví dụ khác. Bạn đi máy bay về quê dịp lễ, thông thường bạn sẽ bị chậm tầm 30-40 phút. Nhưng bạn tâm niệm trong đầu có thể lần này bị chậm tới 2 tiếng. Bạn báo trước cho người nhà chuẩn bị đón bạn trễ hơn. Và kết quả máy bay chỉ chậm có 30 phút như mọi lần. Bạn được đi sớm hơn bạn dự tính. Bạn thông báo cho người nhà tin vui, và bạn cũng sẽ vui hơn bình thường khi bạn không dự kiến trước. Thái độ của bạn quyết định vận mệnh của bạn. Cuộc đời luôn như vậy, không thể lường trước tất cả nên hãy luôn chuẩn bị tinh thần cho mọi thứ. Chỉ có vậy bạn mới bình tĩnh vượt qua và đạt được kết quả mong đợi. Hãy áp dụng và xem sự thay đổi trong cuộc sống thường ngày của bạn bởi vì đời chỉ thay đổi khi ta thay đổi, hãy học cách đối diện và sống chung với luật Murphy. Cảm ơn bạn đã dành thời gian cho chúng tôi, hãy để lại bình luận cho chúng tôi biết về trải nghiệm của bạn với luật Murphy nhé. Hẹn gặp bạn trong những chương tiếp theo trong loạt video nghiên cứu về thay đổi vận mệnh.